Thùy Dương xin kính chào quý vị. Hôm nay tối Chủ nhật 21 tháng 6 năm 2015, chương trình Bản tin Hòa Thịnh Đốn. Thùy Dương xin mời quý vị theo dõi chương trình 40 năm người Việt tị nạn Cộng sản tại châu Âu được tổ chức tại Thụy Sĩ vào ngày 13 tháng 6 năm 2015 do SPTN Geneva thực hiện. Và tiếp theo trong phần 2, xin kính mời quý vị theo dõi bản tin tưởng niệm 85 năm ngày tang Yên Bái do Quý Châu diễn đọc. Và sau cùng là buổi thảo luận về tính phức tạp của vấn đề chủng tộc do Võ Thành Nhân và Bích Hà thực hiện. Sau đây xin mời quý vị theo dõi chương trình 40 năm người Việt tị nạn Cộng sản tại châu Âu được tổ chức tại Thụy Sĩ. Kính mời quý vị theo dõi. Kính thưa quý ông bà, quý anh chị, kính thưa quý đồng hương. Lời mở đầu thay mặt ban tổ chức xin chân thành cảm ơn sự hiện diện đông đảo của quý ông bà, anh chị, quý đồng hương đã thu xếp không quản ngại đường xa để đến Geneva tham dự buổi lễ 40 năm tưởng nhớ và tri ân. Địa điểm Geneva hội đủ điều kiện để chúng ta có ngày tri ân, vì Geneva là nơi khởi xướng hầu hết các chiến dịch cứu nguy cho các thuyền nhân, vì đây là nơi của trụ sở của Cao ủy tị nạn và Hội Hồng Thập tự quốc tế. Bonjour, Monsieur Dan Bosco. C'est un honneur pour nous de vous avoir ici. Kính chào ông Dan Bosco, thật hân hạnh được đón tiếp ông ở buổi lễ tưởng niệm ngày hôm nay. Xin ông chia sẻ vài cảm nghĩ với đồng bào chúng tôi. Alors ma pensée, elle va évidemment en premier lieu aux personnes, évidemment à ceux qui étaient en mer de Chine il y a 40 ans lors de cet exode dramatique. C'est bon de commémorer des événements comme celui-ci. On a un devoir de mémoire, on doit penser pour savoir où l'on va, on doit savoir d'où l'on vient. Et donc c'est une pensée très forte. Et évidemment aujourd'hui, Trước hết, tôi nghĩ đến thảm trạng của những người di tản trên Biển Đông cách đây 40 năm. Chúng ta có bổn phận phải tưởng nhớ, vì cần phải thấu hiểu mình từ đâu đến, để biết được là mình sẽ đi đến đâu. Chúng ta không nên quên rằng người tị nạn ra đi vì bị đàn áp, vì thiếu tự do, và tình trạng này vẫn không thay đổi. Với tư cách là Bộ trưởng Chính phủ, tôi ngợi khen thành quả của cộng đồng người Việt ở Geneva cũng như ở Thụy Sĩ. Họ đã trở thành công dân gương mẫu của bản xứ, nhưng vẫn bảo tồn được văn hóa truyền thống. Đó là một sự kiện làm phong phú xã hội, mang lợi ích lại cho tất cả mọi người. Et une richesse pour tous les gens et pour notre société. Et donc moi je dis félicitations à la communauté vietnamienne ici à Genève et en Suisse pour le travail qu'ils font. Bon, pour bien se développer, il faudrait avoir un terreau. Ông đã có kinh nghiệm là chúng ta cần một mảnh đất phì nhiêu để được tăng trưởng. Chúng tôi hy vọng ông tiếp tục giúp đỡ các cộng đồng người quốc hội nhập tốt vào xã hội Thụy Sĩ. Xin cảm ơn ông rất nhiều. C'est la clé, l'intégration c'est la clé. Moi-même je suis issu de l'immigration et le pays. Tôi cũng thuộc thành phần di cư. Gia đình cha mẹ chúng tôi đã đến đây từ nhiều năm. Sự hội nhập là một yếu tố rất quan trọng và đó cũng là niềm hãnh diện của Geneva. Xin cảm ơn Bộ trưởng. Rất hân hạnh. Kính thưa quý bà, quý ông, quý anh chị và các bạn. Sau khi miền Nam Việt Nam hoàn toàn thuộc về tay Cộng sản, hàng trăm ngàn người dân Việt Nam đã bỏ nước ra đi tìm đường tự do. Họ đã phó thác mạng sống của mình cho sóng bão và hải tặc. Họ đã liều mình vượt qua mọi khó khăn, hiểm nguy để bằng mọi giá tìm đến bến bờ tự do. Biết bao thuyền nhân đã bỏ mình ngoài biển cả hay trên đường vượt biên giới. Hôm nay, 13 tháng 6, phái đoàn Pháp rất hân hoan, hân hạnh được có mặt tại Geneva để cùng quý đồng hương tưởng nhớ đến các thuyền nhân, trong đó có những người thân nhân của mình không có được may mắn và đã bị mất tích hay bị chôn vùi dưới đáy lòng biển cả hay qua đời vì đói khát trên con đường đi tìm tự do. Chúng ta hôm nay quy tụ về đây để cảm ơn những vị ân nhân, những tổ chức đã đón tiếp, giúp đỡ chúng ta trong những bước đầu của cuộc đời lưu vong, của cuộc sống tị nạn. Thay mặt cho phái đoàn Pháp, chúng tôi thành thật cảm ơn ban tổ chức đã lo rất chu đáo để đón tiếp các đồng hương từ tứ phương trời đoàn tụ về đây. Xin thành thật cảm ơn và lòng quan tâm và sự lắng nghe của quý vị. Cảm ơn.
Bonjour et bienvenue dans le parc du château. Nous avons le plaisir de vous accueillir au pied de cette très jolie petite Kính chào quý stèle. vị, tôi hân hạnh được đón tiếp quý vị ở cạnh bia tưởng niệm thương nhân, một tấm bia nhỏ nhưng rất quan trọng đã được khánh thành trong công viên Hansokone này cách đây 10 năm. Plaisir d'accueillir sur son territoire. Monsieur le maire. Oui, voilà, donc le rappel aussi que cette stèle est pas très éloignée dans des fragments. Tôi xin nhắc lại là tấm bia này không xa nơi đặt hai mảnh tượng Ba Linh và cách đây 5 năm, con đường tự do đã được khai trương để nối liền hai nơi này. Hai nơi biểu tượng cho hai cuộc tranh đấu cho tự do và dân chủ. Je vous remercie beaucoup. Merci d'être venu. Xin cảm ơn bà đã đến với chúng tôi. Chắc là cũng xin mời tất cả phái đoàn có mặt làm một tiếng reo để mừng hồi ngộ tất cả bà con mình tại Geneva. Anh em chúng tôi đến từ Đan Mạch khá xa và có mặt hôm nay và ngay bây giờ với cái ước nguyện và với cái lời chân tình rằng chúng tôi muốn nói lên lời biết ơn của chúng tôi, của người Việt đối với các bạn ngoại quốc, những ân nhân của chúng ta đã cứu giúp đỡ để chúng ta được hội nhập trong một cái thế giới, trong một xã hội văn minh và chúng ta có điều kiện để thăng tiến. Thứ hai, chúng tôi muốn bày tỏ lòng tri ân đối với những người đã hy sinh vì cái sự tự do của Việt Nam, cũng như tưởng niệm đến những người đã khuất vì trên bước đường đi tìm tự do. Và cái lời thứ ba chúng tôi muốn nói là chúng tôi nguyện đồng hành với tất cả quý vị ở đây và tất cả những người Việt của chúng ta cũng như những người bạn để làm sao mưu cầu được nhân quyền, tự do và dân chủ cho Việt Nam. Bonjour Madame Fonax, vous êtes de nouveau parmi Kính chào bà Fonax, xin cảm ơn sự hiện diện của bà. Bà muốn nói điều gì để khuyến khích tinh thần chúng tôi không? s'il vous plaît. Alors ces 40 années de commémoration aujourd'hui sont évidemment sous le signe de la mémoire, le signe bien sûr de la tristesse, de la reconnaissance du courage de toutes celles et Ngày lễ 40 năm hôm nay là để tưởng nhớ, để nhắc lại nỗi đau buồn và để công nhận sự can đảm của những người đã chọn con đường ly hương. Tôi hy vọng một số đã tìm được thanh bình ở Hansokone cũng như ở Geneva. Chúng ta cùng nhau nhớ lại những người đã vạch cho chúng ta hướng đi, cùng nhau hướng về tương lai. Xin cảm ơn sự hiện diện của cộng đồng Việt Nam và tất cả những đóng góp của quý vị. Genève sẽ không hẳn là Genève nếu thiếu cộng đồng người Việt. Xin cảm ơn bà làm chúng tôi thật phấn khởi. Kính thưa quý vị đại diện các tổ chức và hội đoàn, kính thưa toàn thể quý đồng hương, meine sehr geehrten Damen und Herren, Vertreterinnen und Vertreter der verschiedenen Organisationen, wir fühlen uns sehr geehrt und sind dankbar für diese Einladung. Chúng tôi rất vui mừng và xin nói lời cảm ơn chân thành đến ban tổ chức đã dày công và rất bỏ nhiều công sức để có buổi tổ chức hôm nay. Hôm nay, vị đại diện của ủy ban Cap Anamur là ông tiến sĩ Noilek vì tình trạng sức khỏe không đến được, cho nên lát nữa ông sẽ có lời chào mừng đến chúng ta qua video. Hôm nay chúng ta đứng ở đây, mọi người chúng ta trong tâm tình biết ơn. Và cái tâm tình thứ hai, đó là cái tâm tình quyết tâm đóng góp cho quê hương đất nước để có ngày quê hương đất nước được rạng ngời hơn. Alors nous avons célébré aujourd'hui au Grand Saconnet à Genève le 40e anniversaire de l'arrivée des Boat People, une tragédie dont chacun se souvient en Suisse. C'est un moment important pour nous et c'était un honneur de recevoir des membres de la communauté vietnamienne dans plusieurs pays d'Europe, au Danemark, en Norvège, en France, en Allemagne et en Belgique.
Chúng ta vừa cử hành lễ tưởng niệm thảm nạn thuyền nhân mà Thụy Sĩ ai ai cũng còn nhớ. Hôm nay là một ngày quan trọng. Chúng tôi hân hạnh được đón tiếp các phái đoàn từ nhiều quốc gia Âu Châu như Đan Mạc, Na Uy, Pháp, Đức, Bỉ. Sự hội nhập của người Việt Nam ở các nước mà họ được định cư rất đáng chú ý. Họ thích ứng vào phong tục của nơi họ đang sống, nhưng vẫn bảo vệ và phát huy truyền thống của họ. Cũng nên nhấn mạnh là vì chế độ độc tài và vì không được tự do mà người Việt đã bỏ nước ra đi từ năm 1975. Tình trạng của nước Việt Nam hiện nay không thay đổi, vì vẫn còn tù nhân chính trị, nhân quyền không được tôn trọng, không có tự do ngôn luận. Đối với người Thụy Sĩ và cô Duyên Nam chúng tôi, sự tranh đấu của người Việt trong nước cũng như ở hải ngoại rất đáng khâm phục vì họ hành xử thông minh và bất bạo động. Họ chứng tỏ cho nhà cầm quyền thấy là cần phải thay đổi đường lối cai trị. Et que petit à petit, elle pousse les autorités à admettre et à démontrer que un changement va être nécessaire. Kính thưa quý vị, chương trình Bản tin Hoa Thịnh Đốn xin được tạm ngưng và sẽ trở lại với quý vị sau phần thông báo và thông tin thương mại. Mới bước vào cửa là đã thấy sống động. Nơi luôn luôn đáp ứng mọi đòi hỏi của quý vị. Nơi mà bè bạn, thức ăn ngon lúc nào cũng chờ đón. Chỉ có ở sông Bài Live. Always live, always on. Kính mời quý đồng hương tham dự chương trình văn nghệ với chủ đề Tình yêu, tình người do bên Em Đang Có Ta Foundation tổ chức vào lúc 7 giờ chiều đến 12 giờ đêm ngày Chủ nhật 2 tháng 8 2015 tại Fortune Restaurant 6249 Arlington Boulevard, Fort Church, Virginia, với sự góp mặt của các danh ca Asia Lâm Thúy Vân, Y Phương, Huỳnh Phi Tiễn, Sĩ Đan, Hà Tuấn Huy và 2 MC Trịnh Hội và Nguyễn Văn Khanh. Mọi chi tiết xin liên lạc Thẩm mỹ viện Ngọc Minh 703 237 3999 hay Ung Kim Lâm 703 307 5001.